Khi tìm kiếm tên của ai đó trên Google, bạn thường được chuyển hướng đến các nền tảng truyền thông xã hội như Facebook, Instagram và LinkedIn để biết thêm thông tin về cá nhân này. Nhưng những nền tảng này thực sự cho bạn biết điều gì? Chúng tiết lộ nhiều điều về thành tích, chức danh công việc, trình độ học vấn và số người họ biết. Chúng giới thiệu nhiều bức ảnh về những địa điểm thú vị mà họ đã ghé thăm. Chúng ta cũng hay xem xét bộ sưu tập ảnh selfie chỉnh sửa nâng cao về mặt công nghệ được tuyển chọn cẩn thận. Những điều này có thể tiết lộ điều gì đó về mức độ ái kỷ ở những cá nhân này, tuy nhiên, ngoài điều đó ra, chúng còn cung cấp rất ít thông tin chi tiết về loại người mà chúng ta thực sự đang đối phó. Sự tập trung của chúng ta, và đôi khi là nỗi ám ảnh, về địa vị, thành tích và công việc, thay vì với mọi người, tính cách của họ cũng như hạnh phúc thực tế, phản ánh những gì chúng ta đánh giá cao với tư cách là một xã hội. Chúng ta bị ám ảnh bởi thành tích, bị mắc kẹt trong một chu kỳ mà thành công mới nhất của một người đo lường giá trị cá nhân. Sự cố định này đặt ra một câu hỏi quan trọng, phải chăng chúng ta đã ngừng công nhận giá trị vốn có của nhau, coi bản thân chỉ là sản phẩm của những thành tựu của mình? Và nếu vậy, điều này ảnh hưởng như thế nào đến hành vi và sức khỏe của chúng ta? Video này khám phá tình trạng khó khăn của việc đánh giá giá trị bản thân dựa trên thành tích và liệu chúng ta có thể làm gì để thoát khỏi chu kỳ này. Tất cả chúng ta đều là con người phải không? Chúng ta là con người bởi vì chúng ta là vậy, nghĩa là bản chất con người bẩm sinh khiến chúng ta trở thành con người. Vậy tại sao xã hội thường hạ thấp nhân phẩm của những người không đáp ứng được các tiêu chuẩn về hiệu quả công việc, gán cho họ là kẻ thua cuộc hoặc kẻ thất bại? Tại sao có vẻ như giá trị con người không dựa trên tính nhân văn của chúng ta mà dựa trên việc chúng ta đáp ứng kỳ vọng của xã hội tốt đến mức nào? Để trở thành con người, ngày nay chỉ là con người thôi là chưa đủ. Để trở thành con người, chúng ta phải đạt được điều gì đó, tuân thủ và thể hiện bản thân khi làm như vậy. Vì vậy, chúng ta có thể nói rằng chúng ta đã không còn coi nhau là con người nữa và bắt đầu coi nhau là việc làm của con người. Một việc làm của con người có rất ít hoặc không có giá trị cố hữu. Giá trị của nó phụ thuộc vào những gì nó đạt được. Nó không có nguồn gốc từ sự tồn tại mà từ việc làm, hoặc tốt hơn, từ việc tuân thủ những gì xung quanh nó cho là đáng làm. Xã hội hiện nay rất hướng tới thành tựu, đặc biệt là về mặt vật chất. Chúng ta có xu hướng ngưỡng mộ những người kiếm được nhiều tiền, thành công trong sự nghiệp và có những chức danh hấp dẫn gắn liền với hồ sơ lịch sử công việc của họ. Chúng ta đánh giá người khác và bản thân mình dựa trên những gì chúng ta đạt được. Do đó, khi gặp ai đó, câu hỏi chủ yếu là, vậy, bạn làm nghề gì? Tất nhiên, câu hỏi này không đề cập đến những gì chúng ta làm trong thời gian rảnh rỗi, sự phát triển tinh thần, đời sống xã hội và cách chúng ta đối xử với người khác. Không, câu hỏi này hầu như luôn chỉ ra công việc chúng ta làm để kiếm sống, vị trí của chúng ta trong số những người đang làm việc, giám đốc này, quản lý nọ, thứ hạng của chúng ta trong số đông những người theo đuổi sự nghiệp. Điều thú vị là, vì câu hỏi này thường được hỏi, hầu hết mọi người đều chuẩn bị sẵn sàng các bài thuyết trình thuyết phục của mình rằng nếu họ đang kể lại các bản tóm tắt sản phẩm của riêng mình, thể hiện một cách chính xác tính hữu ích của chúng. Người đặt câu hỏi phải xem vị trí của mình là có giá trị hoặc ít nhất là thú vị, vì ước tính của một người trong mắt người hỏi phụ thuộc vào điều đó. Vậy, bạn đang dọn dẹp nhà vệ sinh à? Được rồi, cấp bậc của bạn nằm ở khoảng giữa người thất nghiệp và đầu bếp của McDonald's. Tôi chắc chắn bạn sẽ hòa hợp tốt. À, bạn là người quản lý sản phẩm. Bây giờ chúng ta nói chuyện. Bạn có thể ngồi ở bàn dành cho vị trí nhân sự cao cấp trong bộ phận marketing và doanh nhân khởi nghiệp. Vậy bạn là một YouTube. Mọi chuyện thế nào với bạn? Ồ, ý bạn là toàn thời gian. Đợi đã, 2 triệu người theo dõi. À, tôi không chắc nên xếp bạn vào bàn nào. Bạn kiếm được bao nhiêu tiền một tháng? Và YouTube có phải là một nghề nghiệp thực sự không? Chúng ta liên tục đánh giá giá trị của nhau. Và mẫu số chung là thành tích. Trong một xã hội như thế này, nơi giá trị của một người chủ yếu dựa trên thành tích của một người, nhiều người bắt đầu đặt giá trị bản thân vào đó. Nhà tâm lý học người Mỹ Leon Festinger đã đề xuất lý thuyết so sánh xã hội,
giải thích rằng các cá nhân so sánh bản thân với người khác như một hình thức đo lường và tự đánh giá để xác định vị trí của họ. Chúng ta có thể thấy điều này xảy ra trên mạng xã hội, chẳng hạn như khi nói đến tiêu chuẩn sắc đẹp, chu kỳ so sánh đang diễn ra và ảnh hưởng của điều này đến lòng tự trọng và giá trị bản thân. Chúng ta cũng có thể áp dụng điều này vào thành tích. Cái gọi là cuộc đua chuột là một ví dụ, đó là một sự theo đuổi vinh quang về địa vị, tiền bạc và vật chất. Văn hóa hối hả ngày nay là một cuộc chạy đua, luôn đạt được, không bao giờ là đủ, luôn đi theo mục đích của một người, thường ám chỉ đến ai đó kiếm bộn tiền bằng cách dropshipping hoặc bán các khóa học đắt đỏ trên YouTube. Và những người quảng bá nền văn hóa hối hả này nhiều nhất thường kiếm được lợi nhuận chỉ bằng cách bán ý tưởng đó, sự hối hả của họ đang bán cho bạn giấc mơ hối hả. Với tư cách là một nền văn hóa, chúng ta dường như không hiểu được sự trớ trêu của tất cả sự điên rồ này, rằng chúng ta sẵn sàng chi số tiền khó kiếm được của mình cho các khóa học dạy chúng ta lối sống làm việc cực nhọc vô tận. Tự đánh bại bản thân. Chúng ta háo hức trở thành nô lệ và thậm chí sẵn sàng trả giá cho việc đó. Và vì vậy, nhiều thanh niên nam nữ tuyệt vọng tìm kiếm một chuyên gia Internet nào đó, người đang kiếm tiền chỉ bằng cách ra lệnh cho họ phải làm việc cật lực và liên tục nghiền nát. Nhưng để làm gì? Đối với tiếng tặc lưỡi như người La Mã cổ đại vẫn nói. Chúng ta làm điều đó vì khi đó xã hội coi chúng ta là có giá trị và giá trị của chúng ta trong mắt người khác sẽ tăng lên khi thành tích của chúng ta tăng lên. Trong cuốn sách Xã hội kiệt sức, nhà triết học người Đức gốc Hàn Byung-chul Han mô tả cách chúng ta chuyển đổi từ một xã hội kỷ luật sang một xã hội thành tựu. Ông nói rằng, xã hội thế kỷ 21 không còn là một xã hội kỷ luật nữa, mà là một xã hội thành tựu. Ngoài ra, cư dân của nó không còn là đối tượng vâng lời nữa mà là đối tượng thành tích. Họ là những doanh nhân của chính họ. Kết thúc trích dẫn. Theo Han, một xã hội kỷ luật chủ yếu nói với mọi người những gì họ không thể làm, trong khi một xã hội thành tích nhấn mạnh những gì mọi người có thể làm. Do đó, xã hội kỷ luật có định hướng tiêu cực, trong khi xã hội thành tích có định hướng tích cực. Lời khẳng định có, chúng ta có thể là nguyên lý trung tâm của xã hội này. Nó cho chúng ta biết về tất cả những điều chúng ta có thể làm và đạt được, những điều tuyệt vời mà chúng ta có thể trở thành, tất cả những thứ vật chất mà chúng ta có thể có, địa vị mà chúng ta có thể đạt được và những lời khen ngợi mà chúng ta có thể nhận được từ điều đó. Đó là ước mơ về lon không đáy mà chúng ta có thể trở thành mọi thứ chúng ta muốn nếu chúng ta làm việc chăm chỉ. Trong khi một xã hội kỷ luật áp đặt đạo đức làm việc lên con người bằng biện pháp vũ lực và hình phạt, thì một xã hội thành tích thực hiện điều đó bằng cách bán đi ước mơ và các biện pháp khuyến khích. Có lẽ đáng ngạc nhiên là cách tiếp cận tích cực lại hiệu quả và hiệu quả hơn. Chúng ta không chỉ làm việc chăm chỉ hơn mà về bản chất, chúng ta còn có động lực để nỗ lực đưa bản thân xuống mồ sớm. Chúng ta là những nô lệ hiệu quả hơn và không cần chủ vì chúng ta liên tục tự đánh đòn mình. Nhiều nhất, chúng ta giao roi cho những bậc thầy tạo động lực này và để họ quất một ít nghiền nát và hối hả trong chúng ta. Những tác động có hại của xã hội thành đạt cũng rất rõ ràng. Bên cạnh sự căng thẳng về tâm lý và cuối cùng là kiệt sức, việc liên tục theo đuổi thành tích này, theo Han, dẫn đến cũng có thể làm suy yếu giá trị bản thân của một người. Khi sự tích cực không ngừng của xã hội nói với chúng ta rằng tất cả chúng ta nên không ngừng phấn đấu để hạnh phúc và thành công, khi mọi người đánh giá lẫn nhau dựa trên năng suất và thành công, điều đó có ý nghĩa gì đối với những người không tuân theo những lý tưởng này? Hãy trích dẫn một đoạn văn khác trong cuốn sách của Han rằng, xã hội kỷ luật vẫn bị chi phối bởi không. Sự tiêu cực của nó tạo ra những kẻ điên khùng và tội phạm. Ngược lại, xã hội thành đạt tạo ra những người trầm cảm và thua cuộc. Kết thúc trích dẫn. Không đạt được thành tích trong xã hội cũng giống như sự bán bổ xã hội. Những kẻ thua cuộc và thất bại là những tội nhân cuối cùng. Tất nhiên, bạn sẽ cảm thấy tồi tệ về bản thân khi bị coi là tiện dân thời hiện đại. Và vì vậy, không chỉ giấc mơ thúc đẩy chúng ta đạt được, đó cũng là cơn ác mộng khi bị coi là kém cỏi hơn. Ví dụ như một kẻ thua cuộc có râu cổ sống trong tầng hầm của mẹ anh ta để chơi trò chơi điện tử, là meme đại diện ít nhiều cho mức đấy mà bạn có thể chạm tới với tư cách là một người đàn ông. Mong muốn vượt trội hơn những người khác, việc nhấn mạnh vào việc tối ưu hóa bản thân và việc liên tục thể hiện bản thân trên mạng xã hội phù hợp với căn bệnh của thời đại chúng ta, lòng tự ái.
Tự ái là từ thông dụng ngày nay vì một lý do, đó là vì mọi người thực sự đã ngày càng trở nên tự ái. Chúng ta thường bôi xấu những người này là những người tự ái, nhưng chúng ta có thể đổ lỗi cho họ ở mức độ nào? Trong những môi trường thúc đẩy mọi người trở thành thương hiệu cá nhân, luôn bận rộn làm nổi bật bản thân và tranh giành sự ngưỡng mộ, chẳng phải sự xuất hiện của lòng tự ái lan rộng là điều dễ hiểu sao? Có sự khác biệt giữa xu hướng tự ái và rối loạn nhân cách tự ái, hoặc NPD. Tôi sẽ tập trung vào các xu hướng tự ái. Chẳng hạn như cảm giác tự cao về tầm quan trọng của bản thân, sự ích kỷ và nhu cầu được ngưỡng mộ quá mức. Vì vậy, với từ tự ái, tôi muốn nói đến người có khuynh hướng như vậy. Điều đó nói lên rằng, tôi nghĩ rằng chúng ta có thể coi người tự ái là anh hùng tối thượng của xã hội thành đạt. Suy cho cùng, bản thân anh ấy, hoặc cô ấy, gần như hoàn toàn phụ thuộc vào cách người khác nhìn nhận về họ về mặt địa vị, tầm quan trọng, giá trị, vân vân. Sự đánh giá của họ trong mắt người khác, hoặc ít nhất, cách họ nghĩ người khác nhìn nhận họ, chính là ý thức về bản thân của họ. Và vì vậy, cách duy nhất để ý thức về bản thân này tồn tại là tham gia đầy đủ vào xã hội thành tựu, trở thành con chuột nhanh nhất trong cuộc đua, vượt trội hơn tất cả về vẻ đẹp, hay nói một cách đơn giản, đạt được nhiều nhất trong bất kỳ lĩnh vực nào đã chọn. Và họ không trốn tránh việc bóc lột người khác mà không hề hối hận, vì mục tiêu mới là điều quan trọng, bất kể phương tiện nào. Người tự ái sống trong bong bóng, họ là trung tâm tuyệt đối trong thế giới vi mô của họ, và những người khác chủ yếu phục vụ để ngưỡng mộ hoặc để lợi dụng. Đáng buồn thay, nền văn hóa hiện tại của chúng ta hầu như không trừng phạt hành vi của những người này. Ngược lại, chúng ta có xu hướng tôn vinh những người khoe khoang, kiêu ngạo, thường thiếu đạo đức hoặc người mẫu Instagram tự ám ảnh với việc tích lũy lượt thích và bình luận. Ngày nay, việc trở thành một người tự ái phải trả giá. Theo Han, không phải những người tự ái này đã tạo ra xã hội thành đạt, chính xã hội thành đạt đã nuôi dưỡng những người tự ái, vì nó khen thưởng những hành vi phù hợp với đặc điểm tự ái. Khi giá trị bản thân phụ thuộc vào những gì bạn đạt được, bạn sẽ cảm thấy xứng đáng khi hoàn thành những gì bạn nghĩ là mình cần nhưng lại không xứng đáng khi bạn không làm như vậy. Chúng ta yêu bản thân mình dựa trên thành tích của mình bởi vì thế giới yêu thương chúng ta dựa trên thành tích của chúng ta. Và vì vậy, việc duy trì giá trị bản thân đòi hỏi phải không ngừng phấn đấu để đạt được thành công. Bản thân thành tích không phải là điều xấu. Nhân loại ngày nay được hưởng nhiều thành tựu trong quá khứ. Nhưng sự tích cực của sự thành công liên tục và thành tích chỉ là một mặt của cuộc sống. Chúng ta không thể lúc nào cũng thành công được. Chúng ta không thể liên tục đạt được thành tựu. Nếu chúng ta cố gắng thì cuối cùng chúng ta sẽ phải trả giá. Cuộc sống cũng bao gồm sự thất bại, không đạt được gì và về cơ bản là bất kỳ điều gì khác không dẫn đến thành công và thành tựu. Ngoài ra, phần lớn, thành tích và thành công nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, có nghĩa là giá trị của chúng ta phần lớn phụ thuộc vào những hoàn cảnh không phụ thuộc vào chúng ta. Nhưng việc dựa vào giá trị bản thân dựa trên những hoàn cảnh mà chúng ta có quyền kiểm soát hạn chế sẽ đặt chúng ta vào tình thế không đáng tin cậy. Suy cho cùng, miễn là hoàn cảnh cho phép chúng ta đạt được các tiêu chuẩn xã hội và mọi người thừa nhận những thành tựu của chúng ta, thì chúng ta vẫn cảm thấy hài lòng về bản thân. Nhưng nếu chúng ta không thể tuân thủ vì những lý do nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, thì mọi người vẫn coi chúng ta là kẻ thua cuộc và giá trị bản thân của chúng ta cũng giảm sút. Nhưng dù sao thì giá trị là gì? Giá trị của ai đó hoặc của thứ gì đó không phải là chủ quan sao? Không phải chúng ta coi thứ gì đó có giá trị vì chúng ta cho rằng nó như vậy sao? Tất nhiên, việc không theo đuổi những gì xã hội yêu cầu là một thách thức. Và có lẽ còn khó khăn hơn nữa để giải quyết hậu quả của việc làm đó. Tuy nhiên, liệu việc tạo ra giá trị bản thân từ điều gì đó ổn định hơn và có thể đạt được có làm cho điều đó trở nên lành mạnh và mạnh mẽ hơn không? Thế còn ý thức về giá trị vốn có dựa trên thực tế chúng ta là con người. Không chỉ là việc làm của con người thì sao, còn giá trị bản thân dựa trên việc theo đuổi những gì chúng ta, không phải những người khác, cho là quan trọng trong cuộc sống thì sao? Chúng ta có thể tìm thấy sự thỏa mãn ở những nguồn khác. Tuy nhiên, việc khai thác những nguồn này đòi hỏi sức mạnh và lòng can đảm để đi chệch khỏi quan điểm của thế giới. Và đối với hầu hết chúng ta, điều đó nói dễ hơn làm.
Cảm ơn các bạn vì đã xem.